Nhà của vợ cả bất ngờ xuất hiện một người lạ, hóa ra đó là người thuê nhà của ông bố chồng, cô Maria. Vì thời hạn thuê nhà sắp đến, cô đến xin ông bố chồng cho khất thêm vài ngày. Bà mẹ chồng ngoan được vài hôm, lại bắt đầu gây chuyện. Bà bắt vợ cả lên núi đào bồ công anh và còn dặn chỉ lấy rễ, không lấy lá. Hôm qua, vợ cả đi cùng ông bố chồng đến lấy thuốc, rồi lại dẫn con gái cả đến công viên dạo một vòng lớn. Khi về cả nhà đều rất vui. Thực tế chứng minh, chỉ cần bà mẹ chồng không gây chuyện, cuộc sống trong nhà sẽ rất hạnh phúc. Bản thân vợ cả đã rất hiếu thảo, lại còn vô cùng chăm chỉ. Chỉ cần cô ấy ở nhà, mọi việc trong nhà đều do cô làm. Nếu bà mẹ chồng còn kiếm chuyện thì thật quá đáng. Vợ cả nói với ông bố chồng rằng cô muốn để con ở nhà để tự ra ngoài tìm việc. Ông bố chồng không phản đối, ông cảm thấy cô nói đúng. Giờ chân ông vẫn chưa khỏi, trong nhà thì mất nguồn thu nhập, vợ cả được ông ủng hộ nên rất vui. Vì em bé chưa biết đi, vợ cả bắt đầu tập cho bé đứng và đi. Ông bố chồng cũng phối hợp, khẽ gọi tên em bé rất ngoan, chưa bao giờ quấy khóc lớn tiếng. Ông bố chồng rất thương hai cháu, mỗi lần ra ngoài đều mang gì đó về cho chúng. So với ông thì bà mẹ chồng chẳng làm được gì. Lâu nay im lặng, bà mẹ chồng lại lên tiếng. Nếu vợ cả đi làm thì phải mang cả con theo, bà sẽ không trông trẻ. Ông bố chồng liếc bà một cái, còn vợ cả thì chẳng thèm đáp. Cả hai tiếp tục chơi với em bé. Lúc này có người gõ cửa, vợ cả đi ra xem. Mở cửa ra, vợ cả không nhận ra người này. Vào nhà rồi cô mới biết, đó là Maria, người thuê nhà. Cô ấy đến tìm ông bố chồng. Maria nói chồng cô Faraji lại đến quấy rối. Hắn lấy mất tiền thuê nhà mà cô chuẩn bị, khiến cô không thể trả đúng hạn. Cô mong ông bố chồng cho khất thêm vài ngày. Ông bố chồng nói chân ông bị thương, trong nhà cũng đang cần tiền, nhưng ông đồng ý cho cô trả trước một nửa. Tuy nhiên, Maria tiếp tục than thở. Cô nói nếu bị đuổi, cô chỉ có thể dẫn các con lên núi sống lang thang. Vợ cả hỏi ông bố chồng, sao nhà mình có phòng cho họ thuê? Ông bố chồng nói đó là phòng của con trai lớn, nó đi làm xa nên ông cho thuê tạm. Maria nói từ khi chồng biết cô ở đây, hắn 3 ngày 2 bữa kéo tiểu tam đến phá. Để ứng phó với họ, cô vợ cả đã rất lâu rồi không thể đi làm. Vợ cả cảm thấy cô ấy và bản thân rất giống nhau. Khi còn ở trong thành phố, Abu cũng dẫn theo, xô ra đến quấy rầy liên tục. Cô cũng bất lực nên mới nhờ ông chủ nhà giúp. Vợ cả nghĩ rằng Maria và cô ấy giống nhau, đều gặp phải một người chồng vô tình. Cô đứng dậy pha trà cho Maria và bảo ông bố chồng nhất định phải giúp họ. Bà mẹ chồng chỉ vào chân ông bố chồng nói, ông bị thương rồi, không thể đi làm, không có tiền thì nhà chúng ta ăn gì. Vợ cả vừa pha trà vừa nói, con sẽ đi làm nuôi cả nhà, không để mọi người phải đói đâu. Ông bố chồng nói, vì cuộc sống họ quá khó khăn, mọi người giúp nhau một chút, vậy hãy cho thêm vài ngày nữa. Maria cảm ơn ông rối rít, sau đó họ đứng dậy rời đi. Sau khi Maria đi, bà mẹ chồng trách vợ cả lắm lời, tại sao lại xin giúp cho cô ấy. Ông bố chồng nói bà không hiểu chuyện và bảo bà đi dọn ly trà, đừng nhắc đến chuyện này nữa. Nhìn vẻ mặt bà mẹ chồng thì biết bà chưa chịu bỏ qua đâu. Quả nhiên, bà mẹ chồng lại bắt đầu gây chuyện. Bà cũng cầm túi và dụng cụ đi ra. Bà nói huyết áp hơi cao, bảo vợ cả lên núi đào bồ công anh về nấu nước uống, và bảo cô chỉ lấy rễ không lấy lá, còn phải đào đầy túi. Thấy vợ cả hơi do dự, bà liền thúc ép cô đi ngay, bảo vợ cả không phải thích giúp người sao, lần này coi như giúp bà.
Bồ công anh là cây thân nhỏ, rễ vốn đã bé. Việc bà làm hoàn toàn là gây khó dễ. Vừa yên ổn được vài ngày lại bắt đầu. Vợ cả thì rất hiếu thảo. Nếu bà mẹ chồng cần thì cô cố gắng làm cho đủ. Vợ cả kiên nhẫn chọn những cây to hơn và còn cẩn thận cắt bỏ hết lá. Có người con dâu như vợ cả mà bà mẹ chồng vẫn không biết đủ. Có lẽ chỉ có người như Soja mới trị nổi bà. Sau khi thu được thêm một ít, vợ cả lo cho bọn trẻ ở nhà nên vội quay về. Đến trước cổng, con gái cả đã đứng đợi cô ở ngoài. Ông bố chồng không thấy, con gái cả thì đi ra tìm. Vợ cả nói với ông, hôm nay gấp quá nên chỉ đào được chút ít. Ngày mai cô sẽ tiếp tục đào cho bà mẹ chồng. Nói xong, vợ cả bắt đầu rửa sạch đất để chuẩn bị nấu cho bà. Đúng là quá đáng thật. Để đón Abu và Soja về, bà mẹ chồng lại bắt cô vợ cả xây cho họ một căn nhà ngoài trời. Nếu cô vợ cả không đồng ý thì sẽ bị đuổi đi. Ông bố chồng khuyên cô đừng để ý. Nhưng cô vợ cả sợ lại bị đuổi lần nữa nên chỉ đành chấp nhận. Không ngờ, bà mẹ chồng chẳng giúp gì còn trách cô vợ cả lười biếng. Ngày nào cũng chỉ biết ăn, chẳng làm được gì, thua xa Soja. Hôm qua, chúng ta đã nói đến việc bà mẹ chồng bắt cô vợ cả đi đào bồ công anh và chỉ lấy rễ, không lấy lá. Nhìn vào chuyện đó là biết bà mẹ chồng lại chuẩn bị gây chuyện rồi. Quả nhiên sáng nay, bà mẹ chồng gọi cô vợ cả ra ngoài, bảo cô dọn dẹp nơi này rồi xây một căn nhà để đón Abu và Soja về. Ông bố chồng bảo cô dừng lại, vì đây không phải việc cô phải làm. Bà mẹ chồng lại nói, Abu bị đuổi là do cô vợ cả, nên cô phải xây nhà cho Abu, nếu không thì đừng ở đây nữa. Cô vợ cả thấy ông bố chồng sức khỏe yếu, không muốn ông khó xử nên nói mình sẽ thử làm. Dù sao ở nhà cũng chẳng có việc gì. Ông bố chồng bảo cô đừng làm quá sức, đừng để mệt đến ngã quỵ. Giờ sức khỏe ông bố chồng càng ngày càng kém, làm việc gì cũng khó khăn. Lúc này bà mẹ chồng lại gây chuyện. Có vẻ ngày khổ của cô vợ cả lại bắt đầu rồi. Thấy mấy tảng đá quá nặng, ông bố chồng bảo cô vợ cả đừng làm nữa. Cô biết ông thương mình, nhưng nếu cô dừng lại thì ông bố chồng và bà mẹ chồng lại cãi nhau. Với sức khỏe thế này, ông tuyệt đối chịu không nổi. Cô bảo ông bố chồng vào nghỉ, nhưng ông không chịu. Ông nhìn cô vợ cả vất vả làm việc, lòng rất xót xa nhưng đành bất lực. Dù sao sức khỏe ông giờ chẳng giúp được gì. Bà mẹ chồng ngồi một bên nhìn cô vợ cả rồi than phiền không ngừng. Nếu không phải vì cô vợ cả thì Abu đã không bị đuổi. Giờ cô ngày 3 bữa no đủ, còn Abu chẳng biết có ăn gì không. Thấy cô nghỉ một chút, bà liền chạy đến thúc ép làm tiếp. Ông bố chồng bảo bà mẹ chồng đừng quá đáng nữa, nhưng bà không nghe. Bà tiếp tục chỉ vào đống đá, bắt cô vợ cả dọn hết ngay lập tức. Cô nói đá quá nặng. Bà mẹ chồng bảo, tôi biết nặng nên tôi mới không dọn được. Rồi bà ngồi xuống đất, vừa nhìn cô làm vừa lẩm bẩm trách móc, không ngừng miệng từ đầu đến cuối. Vợ cả nghe thấy con gái nhỏ thức dậy, liền đi qua xuống bế lại gần. Cô bà mẹ chồng thấy vợ cả muốn nghỉ tay, liền bế lấy con gái nhỏ để vợ cả tiếp tục làm việc. Vợ cả thật sự quá khổ,
vừa mới thoát khỏi Abu. Về nhà chưa được 2 ngày thì bà mẹ chồng lại bắt đầu làm khó. Dù ông bố chồng luôn đứng về phía cô, nhưng ông cũng không thể đuổi bà mẹ chồng đi, người chịu thiệt vẫn là vợ cả. Hàng xóm gần đó thấy vợ cả làm một mình thì qua giúp. Cô bé hàng xóm rất nhiệt tình, nhìn còn rất nhỏ tuổi. Bà mẹ trông thấy có người giúp vợ cả, liền la lớn thúc giục phải làm nhanh hơn, làm xong còn phải chuẩn bị bữa trưa. Ông bố chồng chịu không nổi, bảo bà mẹ chồng tự đi nấu, nhưng bà ta nói bà không có thời gian, chỉ cần vợ cả chăm chỉ một chút thì vẫn kịp làm cơm. Hai người tiếp tục cãi nhau. Bà mẹ chồng trách vợ cả sao không cho con gái nhỏ uống sữa. Vợ cả nói cô còn đang làm việc, nhưng bà mẹ chồng lại cố tình gây sự. Bà ta cầm cây gậy đến bên cô bé hàng xóm, chỉ đạo như thể bắt cô bé làm việc. Vợ cả bảo cô bé nghỉ một chút, cô bé nói mình không mệt, nhưng vợ cả vẫn muốn cô bé nghỉ ngơi. Bà mẹ chồng lại nói vợ cả lắm chuyện, rồi cầm gậy bước tới đánh cô. Cô bé bên cạnh bị dọa giật mình, bà ta lại quay sang thúc giục phải làm tiếp. Lại có thêm 2 đứa trẻ chạy đến, cầm dụng cụ giúp vợ cả làm việc. Thợ quay phim nhìn mà không chịu nổi, định quay cận mặt bà mẹ chồng. Bà ta biết xấu hổ liền quay mặt sang một bên. Vợ cả dọn xong nền đất hôm qua thì bắt đầu cuốc đất chuẩn bị trồng trọt. Cô định trồng cây kinh tế để kiếm thêm thu nhập. Ông bố chồng cũng kéo cái chân bị thương ra giúp cô dựng hàng dây thép. Nhưng trong lúc đang cuốc đất, bà mẹ chồng lại chạy ra kiếm chuyện. Bà ta trách vợ cả đào quá chậm, theo tốc độ này không biết bao giờ mới đào xong. Ông bố chồng liền bảo bà mẹ chồng ra đào thử, xem có dễ như miệng bà ta nói không. Nhưng cột mới đào được có 2 cái. Ông bố chồng quay đi là lập tức đưa cuốc lại cho vợ cả, rồi lại bắt đầu kiếm chuyện với cô. Vợ cả sáng sớm đã ra cuốc đất, cô thật sự cần tiền. Vợ cả cũng muốn đi làm thuê, nhưng cô không dám bỏ con ở nhà để cô trông, nên cô mới nghĩ thu dọn mảnh đất này để trồng cây kinh tế. Dù lợi nhuận không nhanh, nhưng còn hơn là chỉ ngồi ở nhà. Chiếc xẻng trong tay cô đã hỏng, vợ cả không biết sửa, nên chỉ có thể tạm dùng tiếp. Do lâu ngày không mưa, đất cứng như đá, đào vừa tốn sức, vừa rất chậm. Ông bố chồng mang ra một thanh gỗ, ông tới để giúp vợ cả sửa dụng cụ. Giờ chân ông vẫn chưa lành hẳn, nên việc nặng ông không làm được, nhưng sửa đồ thì với ông bố chồng chỉ là chuyện nhỏ. Chẳng mấy chốc cái xảng đã được ông sửa xong. Để tránh nó hỏng lần nữa, ông bố chồng còn đóng thêm đinh cho chắc. Bà mẹ chồng lại đi ra tay, còn cầm cây gậy đứng trước mặt. Vợ cả chỉ trò đủ thứ. Có người xem clip bảo hệ thấy bà mẹ chồng là tức, đặc biệt lúc bà ta ăn hiếp vợ cả. Thật ra mình cũng vậy, ước gì chui vào video, nắm cổ bà mẹ chồng cho hả giận.
Vợ cả mệt thì ngồi nghỉ một chút, nhưng bà mẹ chồng không cho cô nghỉ, vẫn bắt cô làm theo đúng vị trí ông ta chỉ. Miệng thì nói toàn lời khó nghe. Vợ cả nói, cô thật sự đã rất mệt rồi, cần nghỉ ngơi. Nhưng bà mẹ chồng vẫn không cho dừng. Vợ cả đưa cái cuốc cho, bà ta bảo bà tự làm đi. Bà mẹ chồng lại bảo vợ cả, dám thách thức bà ta, bà chỉ giám sát cô thôi. Chỉ cần cô vợ cả vừa nghỉ một chút là bà mẹ chồng lại bắt đầu kiếm chuyện. Nhìn bà mẹ chồng mà ai xem cũng tức nghiến răng. Ông bố chồng thấy bà mẹ chồng vô lý như vậy, liền bảo bà mẹ chồng tự xuống đào, và còn chỉ cho bà ta một mảnh đất, nếu đào không xong thì không được nghỉ. Bà mẹ chồng nhận cái cuốc mà mặt đầy miễn cưỡng. Bà ta còn mặc cả với ông, đòi chọn chỗ nhỏ hơn để đào. Nhưng ông bố chồng không đồng ý. Bà mẹ chồng mới đào được 2 cái đã vứt cuốc xuống đất, rồi quay ra trút giận lên cô vợ cả. Ông bố chồng giơ gậy định dạy cho bà mẹ chồng một bài học, nhưng chính ông lại suýt ngã. Có thể thấy sức khỏe của ông ngày càng tệ. Ông đã không còn khả năng quản nổi bà mẹ chồng nữa. Chỉ cần bà mẹ chồng không sửa tính cách đi, thì cô vợ cả sẽ không có ngày yên ổn. Bà mẹ chồng lại thúc giục cô vợ cả làm nhanh lên, trong nhà còn chờ cô nấu cơm. Nói xong là bà ta bỏ đi. Ông bố chồng vẫn đứng bên cạnh cô vợ cả để cùng làm việc. Chỗ nào không đúng, ông còn chỉ cho cô chỉnh lại. Ông hiểu rõ sự vất vả của cô vợ cả, trong lòng luôn cảm thấy áy náy với cô. Nhưng do tuổi đã cao, nhiều việc ông thật sự bất lực. Ông bố chồng bảo cô vợ cả đào một đường rãnh ở đây. Làm xong thì mảnh vườn này gần như đã hoàn thiện. Để tránh thú nhỏ phá hoại, cô vợ cả tiếp tục đào vài hố sâu, đặt các cọc gỗ đã chuẩn bị xuống và chèn thêm đá cho chắc chắn. Dù sức khỏe yếu, nhưng ông bố chồng chưa từng rời đi, luôn hỗ trợ khi cần. Khi tất cả cọc đã cố định xong, cô vợ cả mang lưới thép lại để quây quanh vườn. Cô muốn bảo vệ số cây mình nhọc công trồng khỏi bị thú hoang phá hoại. Cô chỉ mong công sức mình bỏ ra không uổng phí. Vợ cả đi cùng, ông bố chồng ra chợ mua hạt giống rau. Trở về nhà, ông bố chồng còn kiên nhẫn dạy cô cách gieo trồng, sau đó lại lấy nước tưới thêm một lượt. Tin rằng dưới sự chăm sóc của vợ cả, những hạt giống này sẽ nhanh chóng nảy mầm. Hôm qua, vợ cả đã khai phá được một khoảng đất trống cạnh nhà. Cô muốn trồng rau để có thể đổi lấy một ít tiền sinh hoạt. Ông bố chồng cũng rất ủng hộ ý định này. Buổi sáng, ông gọi vợ cả cùng ra ngoài với mình. Họ chuẩn bị lên chợ mua các loại hạt giống. Con gái cả thấy họ sắp ra cửa cũng chạy theo. Dù cô bé chưa kịp thay quần áo, nhưng vợ cả vẫn dắt con đi cùng. Chân ông bố chồng đã hồi phục hơn nhiều, dù vẫn cần chống gậy, nhưng tốc độ đi bộ cũng đã theo kịp vợ cả. Họ bước vào một cửa hàng giống và nói rõ loại hạt muốn mua. Vì vợ cả không có nhiều tiền nên không thể mua hạt giống đóng bao lớn. Cô chỉ có thể chọn mua loại bán lẻ, và mỗi loại rau cô đều xin một ít. Chỉ là không biết loại hạt này nảy mầm tốt hay không. Rời cửa hàng, họ đi đến một sạp bên đường. Ở đây cũng bán hạt giống, lại có rau mẫu để so sánh. Vợ cả rất thích loại rau này nên đã mua thêm một ít hạt giống. Trên đường về, cô còn mua cho con gái cả một ít đồ ăn vặt.
Ông bố chồng kiên nhẫn giảng giải cho vợ cả, nói cho cô biết loại hạt giống nào cần trồng ở vị trí nào. Ông bố chồng hy vọng vợ cả có thể trồng ngay bây giờ, bởi vì mảnh đất vừa khai hoang hôm qua rất thích hợp để hạt nảy mầm. Ông bố chồng dùng gậy đào từng lỗ nhỏ trên mặt đất, còn vợ cả rắc hạt giống vào bên trong. Cả hai cứ thế phối hợp gieo trồng, dù vườn rau không lớn, nhưng nếu bán được số rau này cũng giúp vợ cả có thêm một chút thu nhập. Sau khi gieo xong, vợ cả nối ống dẫn nước để kéo nước về. Như vậy việc tưới tiêu sẽ tiện hơn rất nhiều. Lúc này Obi đi ngang qua, thấy vợ cả đang làm việc nhưng không làm phiền cô. Vợ cả không có tiền mua phân bón nên lấy ít phân chuồng ở chuồng gà, đổ xuống đất rồi dùng cuốc trộn đều cùng với lớp đất. Sau đó rắc thêm hạt giống rau lên trên. Nhìn thì nhỏ vậy thôi, nhưng vườn rau có rất nhiều loại khác nhau. Vợ cả mong rằng khi thu hoạch có thể kiếm thêm một chút thu nhập.